Giữa tiết trời lành lạnh của những ngày cuối tháng 12, Đà Lạt như được ấm dần lên bởi sự nhộn nhịp háo hức của chuỗi các hoạt động chào mừng 130 năm Đà Lạt hình thành và phát triển. Từng con đường, ngõ phố tràn ngập muôn sắc hoa, hoa của đất, hoa của cỏ cây, hoa của tình người, hoa quyện tạo nên bức tranh đầy nhạc họa và thơ ca. Được sự chấp thuận của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố, Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao thành phố Đà Lạt cùng các cá nhân, đơn vị đồng hành tổ chức đêm nghệ thuật với chủ đề Đà Lạt tình yêu còn mãi trước rạp 3 tháng 4 với sự tham gia của các nghệ sĩ tên tuổi và đặc biệt là các nghệ sĩ là con em của thành phố Hoa đã thành danh. Chúng tôi xác định đây là một cái chương trình nó cũng có ý nghĩa hết sức là quan trọng. Chương trình này quy tụ các ca sĩ đã là những người con của Đà Lạt đã thành danh, đi sinh sống, làm việc ở các nơi, kể cả ở nước ngoài, nhân kỷ niệm sinh nhật của thành phố thì có trở về để hát phục vụ bà con nhân dân thành phố. Chương trình ca nhạc hôm nay cũng là một cái sự kiện để chào mừng cái sự kiện thành phố Đà Lạt vừa được UNESCO công nhận là thành phố sáng tạo trên lĩnh vực âm nhạc. Và cũng qua cái chương trình hôm nay, chúng tôi cũng muốn giới thiệu quảng bá về hình ảnh con người của Đà Lạt hiền hòa, thanh lịch, mến khách, cũng như là cái tiềm năng phát triển về du lịch Đà Lạt đến với nhân dân và du khách trong và ngoài nước. Chương trình được dàn dựng công phu từ những tác phẩm âm nhạc mới sáng tác, từ trại viết ca khúc về Đà Lạt 130 năm hình thành và phát triển. Trên nền không gian rực rỡ sắc màu của âm thanh và ánh sáng, chương trình mang đến cho khán giả 15 tiết mục hát múa như kể một câu chuyện về Đà Lạt, về miền đất lành có sức hút đặc biệt với biết bao du khách, làm say đắm biết bao người khi từng đặt chân đến đây. Bước chân em về trên con dốc ngày nào để nghe tiếng mình bỗng thức buồn cảm giấu lao sao mừng vui đón em. Yeah.
giai điệu ca từ được cất lên từ tình yêu dành cho Đà Lạt, là tiếng lòng mời gọi du khách đến với Đà Lạt như thiên đường nào xa, Trường Lệ Sơn nghiêng bờ xa xăm, Định Nghĩ, Đà Lạt Tím, Khánh Nam, Nồng Nàn Đà Lạt, Minh Thu, vân vân. Các nghệ sĩ, ca sĩ, nhạc công là những người con Đà Lạt thành danh trên sân khấu chuyên nghiệp nhiều nơi. Và hôm nay, giữa đất trời Đà Lạt đã biểu diễn cống hiến, làm nên một chương trình nghệ thuật đặc sắc, có ý nghĩa chào mừng thành phố Hoa tròn 130 tuổi. Đây là một cái chương trình hưởng ứng 130 năm thành lập thành phố Đà Lạt. Nó có một chút đặc biệt đó là sau cái trại sáng tác những ca khúc về Đà Lạt thì hôm nay giống như là một buổi công diễn những cái ca khúc mới và những cái ca khúc đã nổi tiếng lâu nay về Đà Lạt. Thì là một cái người cố vấn nghệ thuật chỉ đạo chương trình thì Sơn tâm huyết là muốn đem lại cho khán giả không những cái tác phẩm cũ đã nổi tiếng rất lâu rồi và những cái bài hát mới đi vào lòng khán giả gần hơn, dễ hơn. Có một chút đặc biệt nữa là thành phần ban nhạc và nhóm bè Sơn đều mời từ dưới thành phố Hồ Chí Minh lên. Các ca sĩ có một chút đặc biệt là các ca sĩ thì là đều là những người con của Đà Lạt, đã từng sinh sống ở đây, đã từng hoạt động ở đây. Cho dù là có đi ra nơi khác, có đi xa, nhưng mà vẫn nhớ về nơi đây là một cái nguồn cội của mình. Và họ trở về đây để cống hiến. Những tiết mục hát về thành phố Hoa xinh đẹp cùng những điệu nhảy sôi động đã làm cho không gian nơi đây trở nên thi vị, hấp dẫn người dân phố núi cao nguyên và du khách ghé đến thưởng thức, cổ vũ nhiệt tình Đà Lạt trong tim của mỗi chúng ta. Đà Lạt, thành phố tình yêu và nỗi nhớ. Em từ thành phố Hồ Chí Minh tới, thì hôm nay em có thấy cái chương trình là Tình Yêu Còn Mãi được tổ chức ở đây. Thì em thấy nó rất là quy mô và lớn. Thì em được biết đó là nơi đây là những cái người mà đã quê ở Đà Lạt, là những người xa xứ và đã thành công và quay trở lại và để tri ân cho cái thành phố mà Đà Lạt. Thì nơi đây là em thấy có chương trình biểu diễn ca nhạc rất là lớn, rất là hoành tráng. Thật sự là em có nghe nói là có những cái ca sĩ rất là nổi tiếng là từ những phương xa cũng tới và quay trở về Đà Lạt của mình. Em nghĩ là mọi người đến đây là nên đón xem cái chương trình này. Và đây là cái kỷ niệm 130 năm của Đà Lạt mình. Em mong mọi người cũng như em và gia đình em cũng đến để xem cái chương trình này. Hôm nay em đến đi dạo ngang, thấy không khí nó rất là đẹp. Có một cái Tình Yêu Còn Mãi, những ca khúc rất là hay nói về Đà Lạt. Em rất là ngưỡng mộ những ca sĩ nổi tiếng đến những nơi khác sống và lập nghiệp. Cảm ơn các ca sĩ đã trở quay về đây để hát, để phục vụ cho con người Đà Lạt và tất cả khách du lịch ghé đến ngày hôm nay và trong tương lai. Yêu Đà Lạt bởi kiến trúc xưa cổ, yêu vì phong cách người Đà Lạt sang trọng, lịch sự, hiền hòa. Đà Lạt còn đẹp bởi sương khói, sự kết tinh kỳ diệu từ đất lành. Tâm hồn người Đà Lạt mơ mộng nhưng không hão huyền là sự lãng mạn cho ta cảm xúc dạt dào. Với cái không khí kỷ niệm 130 năm hình thành và phát triển Đà Lạt, đặc biệt là UNESCO vừa được công nhận là chúng ta là một thành phố sáng tạo và âm nhạc. Chúng tôi làm công tác về âm nhạc đặc biệt và vừa rồi thì được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt mời để làm một cái tài sáng tác viết chuyên về đề tài của thành phố thơ mộng, thành phố tươi đẹp, thành phố tình yêu của chúng ta. Và hôm nay được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt ban tổ chức biểu diễn tất những cái tiết mục đặc sắc trong cái đợt sáng tác vừa rồi, và hôm nay được không khí của nhân dân thành phố Đà Lạt. Mới đây, Đà Lạt được UNESCO công nhận là thành phố âm nhạc, bởi không chỉ riêng ai, Đà Lạt luôn trong trái tim mọi người. Và chương trình nghệ thuật Đà Lạt Tình Yêu Còn Mãi
như một món quà đặc biệt, ý nghĩa gửi gắm đến bà con nhân dân thành phố. Ngoài ra, đồng hành còn có các nghệ sĩ vì yêu mảnh đất Đà Lạt mà tìm đến nhằm trải nghiệm và sinh sống, xem Đà Lạt như một vùng đất mới với bao hoài bão ước mơ. Điều đó như một lời minh chứng cho vùng đất Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành. Đêm nhạc chào mừng kỷ niệm 130 năm Đà Lạt hình thành và phát triển với chủ đề Tình yêu còn mãi đã khép lại. Nhưng Đà Lạt, tình yêu sẽ còn mãi và vẫn tiếp tục lan tỏa những giá trị đẹp đẽ của một thành phố sinh thái, tươi đẹp, văn minh, đáng sống, quảng bá hình ảnh đất và người Đà Lạt hiền hòa, thanh lịch, mến khách. Đây cũng là niềm tự hào về miền đất lành đã, đang và sẽ phát triển từng ngày để xứng đáng với tên gọi thành phố Festival Hoa, thành phố thông minh, thành phố âm nhạc được UNESCO công nhận.